Rồi, chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ làm một cái bài toán dùng Excel để làm một cái bài toán mà để tính toán một cái bảng kê chi tiết về của đại lý bưu điện. Thế thì ở đây chúng ta sẽ có đại lý bưu điện thường thì nó sẽ theo từng cái ngày một, chốt một ngày thì nó có bao nhiêu. Như trong ngày đó thì có số cuộc gọi là bao nhiêu và các cuộc gọi thì đi các tỉnh nào, đúng không? Thì liên quan đến cuộc gọi thì nó có thời gian bắt đầu gọi và thời gian kết thúc cuộc gọi. Thì từ cái thời gian bắt đầu và thời gian kết thúc đấy thì nó sẽ tính được ra cái số giờ gọi và số phút gọi, đúng không ạ? Thì từ cái số giờ và số phút gọi đấy thì nó sẽ có một cái đơn giá theo tỉnh. Ví dụ ở đây chúng ta có một cái bảng đơn giá này. Ví dụ đây là tỉnh Bình Dương này, Đồng Tháp này, Hà Nội này, đúng không? An Giang này. Đấy, cái thế thì nó sẽ có cái đơn giá tương ứng cho từng tỉnh này. Đấy. Thế thì ở đây thì khi mà chúng ta list ra thì thứ nhất là theo ngày và có thời gian bắt đầu và thời gian kết thúc. Đấy, ở tỉnh Bình Dương. Đấy, tỉnh Bình Dương thì nó sẽ có cái ngày hôm đây là cái cơ sở dữ liệu để chúng ta có thể tính toán. Ví dụ tỉnh Bình Dương. Đồng Tháp thì nó tương ứng ngày 17 này, 18 Bình Dương này, 19 là An Giang này. Vậy thì cái yêu cầu tính toán thứ nhất là chúng ta tính số giờ bằng số giờ kết thúc trừ số giờ bắt đầu, đúng không ạ? Đấy thì chúng ta có thể tính. Đấy thì chúng ta chú ý ở cái ô số giờ này. Số giờ thì nó sẽ là khoảng chênh lệch thời gian giữa thời gian kết thúc và thời gian bắt đầu. Thế thì số giờ của chúng ta sẽ bằng cái thời gian kết thúc này trừ đi số thời gian bắt đầu. Thì chúng ta ở đây chúng ta sẽ dùng một cái lệnh. Cái này là hàm how là tính ra giờ đấy, giờ của cái khoảng thời gian kết thúc trừ đi cái thời gian bắt đầu thì nó sẽ ra cái số giờ. Ở đây thì chúng ta thấy là 13 giờ 00, 13 giờ 02 đã kết thúc rồi. Do vậy số giờ của nó sẽ bằng 0. Thì tí nữa chúng ta sẽ tính, ở đây nó chỉ nhảy phút thôi, đúng không? Phút thôi thì tí nữa chúng ta sẽ tính sang cái số phút ở đây. Vậy thì ví dụ như ở đây là 20 giờ đến 21 giờ, đây là thông thường là tôi chọn lên để nó nhảy số giờ. Thông thường là gọi thì ít khi là đến số giờ đó. Thì thông thường số giờ toàn bằng 0. Ở đây thì ví dụ ở đây mình cho 8 thì nó lại là 0. Đấy. Thì ví dụ ở đây thì nó gọi có 2 phút này. Ở đây thì có 12 phút nên là số giờ của nó sẽ là bằng 0, đúng không? Thì bây giờ từ cái giờ thời gian kết thúc và thời gian bắt đầu này thì chúng ta sẽ tính ra cái số phút của nó. Thì đây, cái số phút thì chúng ta sẽ tính là theo cái hàm phút này. Đấy. Hàm phút thì trong đó là sẽ là cái khoảng thời gian đấy, đầu trừ đi cuối để chúng ta lọc cái phút ra. Đấy. Và cộng với cái số giây dư đấy, số giây ví dụ như second của cái C6 trừ B6, tức là số sẽ lấy cái số giây của nó, đúng không? Đây chúng ta sẽ làm hai cái hàm minute và second, tức là hàm phút và hàm giây nhé. Thì ở đây chúng ta nhìn thấy rằng là với cái này số giờ bằng 0 này
thì ở đây chúng ta sẽ lấy số phút trừ ở đây sẽ là 2 phút, đúng không? Và 56 trừ đi 55, 56 trừ đi 55 thì nó còn 1, nhưng mà nó sẽ tính là 5 năm, và 56 thì là 2 giây. Đấy. Tương tự thì chúng ta kéo xuống này. Ví dụ như cái điểm này này, chúng ta 0 giờ này, còn 19 phút này, trừ đi 17 còn 2 phút. Đấy. 2 phút thì trừ đi 50, 2 phút để 120. Lấy 1 phút đi, 1 phút còn lại là 60 trừ 50 thì còn 10, 10 thì cộng với 1 là 11. Sao lại ra đây là 18 9. Giả sử ta bỏ cái này trên 60 để đi xem nào. Không được. Nếu như thế thì nó lại không đúng. Đấy, 1 phút 18, 1 phút 18, 1 phút 18 thì có nghĩa rằng là 60 giây, 50 còn 10 11 nữa. Rồi sang cái phần đơn giá này thì đây nó tùy thuộc vào tỉnh, thì chúng ta phải map đúng cái tỉnh vào đơn giá tương ứng. Đấy. Thì chúng ta dựa vào cái tỉnh này để lấy đơn giá này. Ví dụ như là Bình Dương thì là 1.000. Đó. Thì mình kéo xuống thì nó sẽ lấy tương ứng. Ví dụ như AGG này thì là 110, DTB 110. Đấy. Hà Nội 3250. Đây không có Hà Nội. Tiền thì bằng số phút nhân đơn giá, đều số phút đây bằng thằng này nhân với đơn giá. Đấy. Đấy, đây là cái kết thúc cái bài toán mà tính phút nha. Cảm ơn các bạn.